Xin chào 500 anh em đã trở lại với review manga. Trong chap 1032 đã có rất nhiều sự kiện xảy ra. Vì bất khả kháng, Apu và X-Rex đã phải liên minh chống lại CP0. Trong lúc đó, Yamato cùng Numberfuga đi cản con yêu quái lửa. Zoro đấu với King và có vẻ đang thất thế, nhưng rồi thanh Enma đột nhiên hút haki của Zoro sau khi cộng hưởng với tiếng đàn của Hiyori. Hôm nay mình sẽ spoil chapter 1033 haki bá vương của Zoro thức tỉnh. King ngỡ ngàng và không rõ Zoro muốn làm vua nào. Mở đầu của chapter 1033 là cuộc chiến giữa Zoro và King vẫn tiếp tục. Lúc này Emma mất khống chế tự động hút lượng lớn haki của Zoro, khiến anh Zo vừa phải chống cự với King và phải khống chế lại Emma, nếu không anh sẽ bị hút hết haki rồi kiệt sức và mất. King thừa cơ hội tấn công, anh Zo đã sử dụng thanh kiếm đệ tam Kite Chư đâm vào King. Lúc này King lùi lại và nói rằng, ngươi đâm đúng chỗ rồi đó. Tuy không tạo ra vết thương gì đối với King nhưng King vẫn có lời khen ngợi cho Zoro. Cả hai đang tiếp tục chiến đấu thì có một vụ nổ xảy ra. Quay sang trận chiến giữa Sanji và Queen. Sanji đã sử dụng hồi ức địa ngục đá cho Queen bay ra xa. Với cú đá đó, Sanji vẫn chưa thể làm gì được Queen, và Queen đứng dậy đi về phía của Sanji. Dù không nói gì nhưng với khả năng tấu hài cực mạnh, Queen đã kể cho Sanji biết nguồn gốc của King, rằng King là người sống sót của bộ tộc Lunaria mà lẽ ra đã bị tiêu diệt trong quá khứ. Bộ tộc này có thể sống ở bất kỳ môi trường nào trong tự nhiên mà không gặp vấn đề gì. Rất lâu trước đây, họ được gọi là Chúa. Hai đối thủ đang đánh nhau một mất một còn tự nhiên dừng lại quay sang cuộc chiến của Zoro và King và kể cho Sanji biết nguồn gốc của King. Từ đó hai anh đã ngồi và nói chuyện về cuộc chiến của Zoro và King. Sau khi nghe Queen nói thế, Sanji đã đáp lại cực cất rằng đã chủng tộc đó lợi hại vậy sao còn bị tiêu diệt, khiến cho Queen đỏ mặt tía tai và nói rằng đi mà hỏi hắn đó, ta chỉ biết vậy rồi không nói gì nữa. Chuyển cảnh, cuộc chiến giữa Zoro và King đang diễn ra ác liệt. Nhờ haki vũ trang, Zoro vẫn ổn. Kiếm sĩ băng mũ rơm sau đó sử dụng chiêu thức bài ca sư tử tấn công King. Đây là chiêu đã chém xuyên rất nhiều đối thủ cứng cáp trong quá khứ, nhưng với King thì nó không tác dụng gì. King đánh trả bằng cái trò kéo mặt ra bắn bùng chíu. Zoro đưa kiếm lên đỡ nhưng Enma tiếp tục mất kiểm soát và hút haki của anh. Đòn đánh của King phá hủy một góc đảo. Những thanh kiếm của Zoro bắt đầu rơi xuống. Zoro nhặt lại thanh Kite Chư đệ tam rồi tuyệt chiêu hồi ức ùa về. Anh chợt nhớ lại rằng Hite Chư từng nói ông là người rèn cây Kite Chư đệ tam. Sau đó, Zoro hồi tưởng và nhớ ra thanh World Ichimonji và Enma đều được tạo ra bởi Shimo Chư Kikosaburo. Anh tự hỏi mình, sao một thanh kiếm ở Wano lại xuất hiện ở Biển Đông? Nhưng anh không có thời gian suy nghĩ vì King tiếp tục tấn công anh bằng đôi cánh. Zoro vừa chống trả King vừa phải khống chế Emma. King lao thẳng đến, đánh bay Zoro vào trong lâu đài. Sau đó anh nhớ lại lúc nói chuyện với Momonosuke về từ Sun Eiichi. Zoro nhớ anh đã học được từ đó từ một ông già tại làng mình. Trong ngày tang của ông ta, Zoro mới biết ông ấy là ông nội cư Ina. Sau chuỗi các thông tin có được từ Hitechu, Zoro biết được ông già ấy tên là Shimo Chư Kikosaburo. Đoạn hồi tưởng của Zoro bắt đầu. 13 năm trước, sau khi bị Kuina đánh bại, Zoro trốn ra biển tự luyện tập và gặp được Kosaburo. Ông già đưa cho Zoro hai thanh kiếm và nói, mỗi thanh kiếm đều có tính cách riêng và người kiếm sĩ phải học cách làm chủ nó. Không có thanh kiếm nào là bị nguyền rủa cả, chỉ những kẻ yếu không thể sử dụng nó mới bịa ra chuyện ấy. Thanh kiếm mà ta tạo ra thời trẻ, báu vật của đời ta đã trao cho nó cái tên vua của địa ngục. Sau mỗi lần hồi ức, Zoro cảm thấy mình đã sắp lắm được tuyệt chiêu gì đó, có thể thương tổn đến King nhưng vẫn chưa đủ. Về với thực tại thì anh nhận ra thanh kiếm Kosaburo nhắc đến chính là Enma. Zoro thích, thứ ta thiếu chính là sức mạnh. Liệu Oden có thể chiến đấu ngay cả khi bị người hấp thụ quá nhiều haki không? Phải rồi, Enma, ta có nên kìm lại không? Không, ta sẽ cho ngươi hết. Vừa nói xong thì Zoro mặc kệ cho thanh Emma hút haki của mình vì anh biết giờ không còn có cách nào khác ngoài việc đánh cược. Và những gì anh nghĩ là đúng. Emma đã chọn anh là chủ nhân thì anh tin nó sẽ không hại mình. Tuy từ bấy đến giờ anh chưa thể phát huy được toàn bộ sức mạnh của nó, nhưng lần này anh sẽ tin tưởng vào thanh kiếm Emma. Emma toàn lực hút haki của Zoro khiến tay của anh teo lại. Xung quanh thanh kiếm đã bao phủ một lớp khói kỳ lạ. Bọn quân của King đang tấn công ảnh thì bỗng nhiên bất tỉnh. King ở ngoài nhìn thấy tất cả đều hết sức ngạc nhiên và nói rằng người thật sự muốn trở thành vua. Sau khi nghe lời nói của King, anh Joe nhớ lại lần đầu gặp Luffy và đã hứa với Luffy sẽ trở thành kiếm sĩ đệ nhất thiên hạ. Theo mình nghĩ kiếm sĩ đệ nhất thiên hạ cũng là người đứng trên đỉnh của mọi. Vì vậy King nói vậy anh Joe đáp rằng ta đã hứa với thuyền trưởng và các đồng đội rồi.
Tuy chưa được xác định bởi Oda rằng Zoro có Haki Bá Vương, nhưng anh đã được hai nhân vật máu mặt nói rằng đó là Haki Bá Vương, chỉ là anh nghĩ đó chỉ là quỷ khí và sát khí mình tạo thành mà thôi. Nhưng lần này mình nghĩ Oda đang dần xác định rõ, cho chúng ta biết Zoro sở hữu Haki Bá Vương. Nhưng chúng ta đều biết Zoro sở trường là Haki vũ trang, sát thương lớn nhất của anh đến từ kiếm, nên anh được cho thêm Haki Bá Vương khiến cho anh ngầu hơn mà thôi, và có thể làm tăng độ nguy hiểm của băng vua hải tặc tương lai đối với chính quyền thế giới, khiến tiền thưởng của thành viên tăng lên chứ. Còn đến bây giờ thì anh cũng quá ngầu và mạnh rồi. Zoro đã từ bỏ chống cự và mặc cho Emma hút Haki của mình, và dần dần xung quanh đó xuất hiện làn khói kỳ bí cùng với 3 thanh kiếm được mạ màu đen tuyền giống như hắc kiếm. Vậy qua tập này có thể Zoro sẽ biết bí mật của Emma và sử dụng đánh bại King, còn Sanji có thể thức tỉnh mã gen của mình để đánh bại Queen. Cảm ơn anh em thấy hay thì cho mình một like, share và subscribe nhé.